Xin chào tất cả các bạn, mình là Thanh. Trước khi bắt đầu vlog ngày hôm nay thì mình xin gửi lời cảm ơn tới tất cả các bạn đã ủng hộ mình và kênh của mình trong thời gian vừa qua. Mặc dù mới tập tành làm vlog thôi nhưng mà mình đã nhận được không ít những cái lời khen cũng như là góp ý từ các bạn. Đó là động lực rất là lớn cho mình và mình sẽ cố gắng tạo ra nhiều nội dung hữu ích hơn để chia sẻ với tất cả các bạn. Luôn với mục đích học mà chơi, chơi mà học thì trong vlog ngày hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn 10 thành ngữ trong tiếng Pháp liên quan tới những cái bộ phận cơ thể người. Thay vì chỉ học những cái từ vựng như chân, tay, mắt, mũi, miệng thì tại sao mình lại không kết hợp học luôn những cái thành ngữ liên quan. Và theo mình đây là 10 cái thành ngữ mà rất là phổ biến, dùng trong văn nói lẫn văn viết. Thì đối với mỗi thành ngữ mình sẽ giải thích những cái từ vựng liên quan, ý nghĩa, cũng như là nêu ví dụ và từ đồng nghĩa nếu có. Nào mình cũng bắt đầu nha. Les expressions liées au corps humain dans cette vidéo sont les suivantes. Avoir le cœur sur la main, jeter un coup d'œil, avoir le compas dans l'œil, croiser les doigts, mettre l'eau à la bouche, en prendre plein les yeux, ne pas voir plus loin que le bout de son nez, ne plus savoir où donner de la tête, avoir les oreilles qui sifflent et casser du sucre sur le dos de quelqu'un. Avoir le cœur sur la main veut dire être généreux, có nghĩa là hào phóng, sẵn sàng giúp đỡ. Câu này có nguồn gốc từ thế kỷ thứ 18, dùng cái hình ảnh là có trái tim đặt ở trên bàn tay. Điều này muốn nói về việc là một con người ta sẵn sàng giúp đỡ, người ta sẵn sàng dang tay ra giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn. Ví dụ là Marie représente vraiment la bonté. Elle a toujours le cœur sur la main envers les plus démunis. Có nghĩa là Marie là hiện thân của sự thánh thiện. Cô ấy sẵn sàng giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn. Jeter un coup d'œil veut dire examiner ou lire rapidement un texte. Có nghĩa là xem xét, lướt qua, xem qua, đọc qua. Câu này hay được dùng trong văn phòng, công ty. Ví dụ mình làm xong một cái bản báo cáo hoặc là mình làm xong một cái gì đó mà phải thông qua sếp của mình, thì mình nhờ sếp xem lại những cái việc mình đã làm. Thì mình cho ví dụ là Je viens de finir le rapport. Est-ce que tu veux bien jeter un coup d'œil? Có nghĩa là mình vừa làm xong cái bản báo cáo đó, chị có thể xem qua được không? Avoir le compas dans l'œil veut dire juger des proportions ou des distances avec une grande justesse. Có nghĩa là định lượng hoặc là xác định một cái khoảng cách khá là chuẩn xác mặc dù không có dụng cụ đo lường. Thì cái thành ngữ này xuất hiện từ cái thời kỳ phục hưng á, nó liên quan tới cái danh họa Michel-Ange của Ý, rất là nổi tiếng với tác phẩm với cái bức tượng David được đặt ở thành phố Florence của Ý. Và một trong những tác phẩm để đời của ông là cái trần nhà của thánh đường Sistine ở Vatican. Thì cái thời kỳ đó là không có những cái dụng cụ đo lường hiện đại như bây giờ, nên là mỗi lần nói câu này thì người ta hay nghĩ tới Michel-Ange, có nghĩa là định lượng và xác định cái khoảng cách một cách rất là chính xác mặc dù không có dụng cụ đo lường. Và ngày nay thì mình hay dùng cái câu thành ngữ này khi mà nấu ăn hoặc là làm bánh mà không có cân chẳng hạn, nhưng mà mình vẫn định lượng khá là chính xác. Ví dụ Je n'ai pas de balance pour faire ce gâteau, mais j'ai le compas dans l'œil. Có nghĩa là mình không có cái cân để làm bánh này, nhưng mà mình vẫn định lượng rất là chính xác. Croiser les doigts, c'est pour conjurer les mauvais sorts et forcer la chance. Câu này có nguồn gốc từ thời Trung Cổ và theo đức tin của những người Cơ Đốc giáo thì họ làm cái sign này, tức là tréo ngón tay lại để tạo lại để làm thành cái hình croix, tức là cái hình của cây thánh giá,
là nó có ý nghĩa là xua đuổi những cái sự xui xẻo và đem lại may mắn. Câu này hay được dùng để mình mong hoặc là cầu chúc cho một ai đó thực hiện được cái ước mong của họ, làm được điều gì đó. Ví dụ Julien passe son permis de conduire demain. On croise les doigts pour lui. Tức là Julien thi bằng lái xe vào ngày mai, tụi mình chúc nó may mắn. Mettre l'eau à la bouche. Câu này nếu dịch từng từ một có nghĩa là đưa nước vào miệng, nhưng mà nó có nghĩa là attiser la curiosité, có nghĩa là gây sự tò mò. Cái người nào mà muốn nói chuyện với mình nhưng mà không có nói hết mà họ cứ ấp mở làm người nghe rất là khó chịu và nó gây tò mò. Ví dụ raconte-moi tout, tu me mets l'eau à la bouche. Kể hết cho tao nghe đi, mày làm tao tò mò quá. En prendre plein les yeux ou en prendre plein les mirettes, có nghĩa là s'émerveiller, choáng ngợp trước một cảnh đẹp, hoặc là choáng ngợp trước người đẹp cũng được. Les yeux et les mirettes đều có nghĩa là mắt. Les mirettes thì nó dùng familier hơn, thân mật hơn. Và ở đây mình luôn luôn dùng số nhiều, les yeux, les mirettes. Ví dụ, on a fait une randonnée dans les Alpes la semaine dernière. Les paysages sont grandioses. On en a pris plein les yeux. Tức là tuần trước tụi mình có đi bộ ở trên núi, đi lên dãy Alps, và phong cảnh thực sự rất là đẹp, rất là hùng vĩ, và tụi mình thật sự choáng ngợp. Ne pas voir plus loin que le bout de son nez. Tức là không nhìn thấy xa hơn cái đầu mũi của mình, là ý nói những cái người mà nông cạn, những cái người sống mà họ không nghĩ tới những cái hậu quả do mình gây ra, những người mà không nghĩ được xa hơn một chút. Ví dụ là malgré la pandémie de Covid, il ne veut pas porter de masque, il ne voit pas plus loin que le bout de son nez. Tức là có nghĩa là mặc cho cái dịch bệnh Covid đang hoành hành, nhưng anh ta vẫn không muốn đeo khẩu trang, anh ta không nhìn xa hơn cái đầu mũi của mình. Ne plus savoir où donner de la tête. Câu này nếu dịch từng từ một có nghĩa là không biết đưa cái đầu mình về đâu, nhưng mà nghĩa thật sự của nó là être très occupé, être submergé, être débordé par le travail. Có nghĩa là có quá nhiều việc phải làm. Hoặc là cái nghĩa thứ hai có nghĩa là đang cảm thấy chơi vơi và không biết phải làm gì nữa. Mình cho ví dụ, il a trop de choses à faire en ce moment au bureau, il ne sait plus où donner de la tête. Có nghĩa là anh ấy đang có rất nhiều việc ở văn phòng và anh ấy không rất là bận, không biết làm gì nữa. Avoir les oreilles qui sifflent. Câu này có nghĩa là khi mà mình nói xấu một ai đó sau lưng mà người ta cảm nhận được cái sự nói xấu sau lưng đó, thì cái câu là avoir les oreilles qui sifflent có nghĩa là giống như mình đang nghe được người ta đang nói xấu về mình vậy đó. Ví dụ là nous avons parlé de Nathalie l'autre jour, elle devait avoir les oreilles qui sifflent. Có nghĩa là hôm trước tụi ta đang bàn tán về Nathalie, chị ấy chắc có thể là đã cảm nhận được, đã nghe được cái điều đó. Casser du sucre sur le dos de quelqu'un. Nếu dịch từng từ một có nghĩa là đổ cái đường lên lưng của người ta. Nhưng mà cái câu này thật sự của nó là có nghĩa là critiquer les gens en son absence, có nghĩa là nói xấu một người nào đó khi mà người ta không có mặt ở đó, nói xấu sau lưng đó. Thì mình cho ví dụ, Marianne est vraiment méchante, elle casse souvent du sucre sur le dos de ses collègues. Tức là Marianne rất là xấu tính, chị ấy thường hay nói xấu những đồng nghiệp khác của mình khi mà họ không ở đó.
Voila, đây là 10 cái thành ngữ liên quan tới các bộ phận của cơ thể nhưng mà có ý nghĩa hoàn toàn khác. Mình mong là cái video này hữu ích, và nếu có câu hỏi thì các bạn đừng ngại để lại bình luận, và hẹn các bạn trong các vlog sau. Xin chào tạm biệt.